Trong cuốn sách Cảm ơn anh đã đánh mất em có viết như thế này: em thấy gì trong mối quan hệ của chúng ta? Anh biết em thấy gì không? Em thấy tủi thân. Có lẽ đừng vì yêu một ai đó mà cố chấp trở thành một kẻ hiểu chuyện, hay cố chấp nâng sức chịu đựng của mình lên đến cực đại. Bởi vì khi họ rời đi, cậu sẽ vụn vỡ lắm đấy. Cậu sẽ chợt cảm thấy rằng là ồ, hóa ra mình không hiểu chuyện đến như thế. Hóa ra mình cũng thèm cảm giác được an toàn. Hóa ra mình cũng muốn được làm loạn lên với người mình yêu, rằng là mình không ổn, mình không vui. Và một người thật lòng yêu cậu ấy sẽ không để cậu phải chịu quá nhiều ấm ức. Cậu này, cậu đau đủ chưa? Nếu đủ rồi thì buông đi. Anh vẫn là người duy nhất em muốn ôm sau cả một ngày dài mệt mỏi. Là bí mật mà dẫu bị phạt 3 ly em cũng chẳng chịu nói ra. Là sự chấp nhất em chẳng muốn buông lơi dẫu có rơi vào nước sôi lửa bỏng. Là người em muốn trả lời tin nhắn dù điện thoại chỉ còn 1% pin. Là giấc mơ suốt một đời em không muốn tỉnh. Anh chưa từng thấy dáng vẻ em khi tắm thì tin nhắn của anh mà lau vội tay để trả lời lại. Anh chưa từng thấy dáng vẻ em lúc buồn ngủ rít mắt nhưng mà cố gắng chịu đựng để nói chuyện với anh. Chờ em ngủ, em mới ngủ. Anh chưa từng thấy dáng vẻ kích động của em lúc nghe được một câu quan tâm từ anh. Cũng chưa từng thấy dáng vẻ của em khi nói chuyện, cứ 3 câu thì 2 câu lại liên quan tới anh. Anh chưa từng thấy dáng vẻ em ôm điện thoại hàng giờ chỉ để chờ đợi cuộc gọi từ anh. Cũng chưa từng thấy dáng vẻ em cứ nghĩ đến anh là lại mỉm cười. Anh chưa từng thấy em đã cố gắng hoàn tất mọi việc thật nhanh để có nhiều thời gian hơn bên anh. Cũng chưa từng thấy em vui vẻ đến mức nào khi được nghe giọng nói của anh. Chính bởi vì chưa từng thấy nên anh không biết trân trọng. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. Để không cần ai bảo vệ, không còn phải nức nở bật khóc. Chúc em học được cách mỉm cười, dịu dàng đối xử với thế gian. Chúc em coi nhẹ thiệt hơn được mất, không phải mãi dây dưa vấn vương. Chúc em học được cách dũng cảm. Sao may mắn tìm được nhau, nào ngỡ đâu đứt đoạn dây tơ. Trái kiếp này có duyên nhưng chẳng có phận. Hẹn em kiếp sau, kiếp này thôi tìm đến nhau. Mây về với nắng của trời, em về vui với ai kia. Hẹn em kiếp sau, sẽ không để lạc mất nhau. Nắm tay đi với cuối đời, kiếp này chỉ mong thấy em một đời an nhiên.